rẻ phải cả nhà. Đi. Để chuẩn bị xong này á. Ngay thơm ngọt kia nữa. Thưa bà, tôi là một kẻ đến từ miền xa xôi lắm. Đạp sương hạ, gió tuyết trở về đây để kể cho bạn nghe một câu chuyện. Chuyện gì ông hãy nói đi. Đó, quay qua mấy chị. Chuyện ban đầu của một quay người chị luôn. Con gái. Chuyện thương đau của một kẻ đăng tình. Điểm qua tôi cấp về ngã nơi hò hẹn cũ thì mới hay người con gái ấy đã sang sông. Thôi ông đừng làm cho tôi thêm bàng hoàng xúc động. Ông hãy đi đi, ông hãy đi đi. Bà ơi, tôi sẽ ra đi để đưa tiếng mùa thu vào trong giấc mơ buồn. Bà rồi nếu có một chiều nào dừng chân nơi quán lạ, xin bà hãy dành lại phút giây hoài niệm kẻ đăng trình. Tôi đã ra đi là cách mà nhận cho mình một cuộc sống bên bờ cô độc, như loài chim buồn lạc lắm giữa đêm sương. Nếu có một phút giây nào bà chẳng nhớ thương đến một kẻ đã cùng bà thề non hẹn, thì xin bà hãy quay về nơi kỷ niệm và khóc cho nhau vài giọt lệ ban đầu. Hình như ông hôm nay tôi và ông đã cùng nhau thời hẹn buổi chia tay, và ông đã bỏ ra đi để lại nơi đây nhiều trống lòng. Bà thẹn buổi chia ly thì giấc mơ xưa không còn gì nữa cả. Khi rượu tân hôn nồng nặc phía loan phòng, là bà đã bình yên cất bước theo chồng. Bà đã chọn cuộc sống vàng son nhung lụa, bỏ lại nơi này một vài kỷ niệm đơn sơ. Tôi đến đây để chúc tụng cho bà đêm hôn lễ được vô vàn hạnh phúc, và hãy quên đi những gì đêm gặp gỡ cho dặm trời xa không mở nhớ mộng sông hồ. Trời ơi, về việc hôn lễ gió linh của phụ mẫu chứ nào đâu em dám cày. Bà ơi, dù muốn dù không thì bà cũng là vợ của người ta, còn tôi chỉ là kẻ đứng bên lề hạnh phúc. Có tiếc thương cũng đành chia biệt, mộng mỹ nào cũng tàn cuộc giữa đêm sương. Thì thôi, đường bà đi đường tôi mất chanh gót quang hà một sáng mùa thu. Tôi sẽ dừng chân nơi tiền đồi có lá để lắng nghe chim quyên rộn rã kêu sầu. Đó là lúc bà đã bình yên trong cuộc sống bên người chồng và những đứa con sinh. Còn tôi với cuộc đời không định hướng, gió bụi sông hồ vùi lắc gót chân hoàng. Ok.
Vô. Ok là